Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Wendy Kim. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách may một số đường xẻ cho những cái cổ áo chui đầu. Một chiếc áo thông thường nếu như mà không phải dạng vải co giãn thì một là các bạn sẽ may dây kéo cho áo, hai là các bạn sẽ xẻ đường cúc để cài cúc. Ngoài ra thì mình còn có rất nhiều cách để làm những cái đường xẻ cho những cái cổ áo chui đầu. Những cái đường xẻ này mình sẽ chia thành hai loại. Thứ nhất là đường xẻ không có trụ và thứ hai là đường xẻ có trụ. Video ngày hôm nay mình sẽ nói về phần đường xẻ không trụ nha. Cách đầu tiên mà mình thường hay sử dụng là sử dụng một miếng đáp nhỏ như thế này. Thì đầu tiên mình đã có một cái thân áo mình đã cắt như thế này. Sau đó các bạn sẽ cắt một miếng đáp chiều rộng khoảng 4 cm nha. Còn chiều dài thì tùy theo các bạn muốn có phần xẻ bao nhiêu. Ví dụ ở đây phần xẻ là 8 cm thì các bạn sẽ cắt rộng hơn khoảng 2 đến 3 cm nữa nha. Ở phần thân áo các bạn sẽ kẻ một đường chính giữa như thế này. Đây là mặt phải của áo nha. Sau đó các bạn sẽ đặt miếng đáp này lên. Trên miếng đáp này các bạn sẽ kẻ một trục chính giữa trước. Sau đó các bạn sẽ kẻ một đường chữ V như thế này. Khoảng cách giữa đường chính giữa với lại đường chữ V này là khoảng 0,5 cm nha. Sau đó các bạn sẽ đặt đường chính giữa của phần miếng đáp trùng với đường chính giữa của phần thân áo. Phần miếng đáp này mình sẽ đặt cao hơn chút xíu vì mình có thể gọt bớt đi nha. Sau đó các bạn sẽ may đường chữ V này, tức là hai đường hai bên nha. Sau khi may xong các bạn sẽ dùng kéo các phần đầu nhọn để cắt đường chính giữa này. Các bạn sẽ cắt đường trục chính giữa nha. Cắt sao cho cách phần mép chữ V này khoảng 0,1 đến 0,2 cm nha. Sau đó các bạn sẽ lộn phần miếng đáp này vào trong. Và mình sẽ may mí một đường ở trên phần miếng đáp nha. Nhớ đẩy hết phần mép qua phần miếng đáp và may mí ở đây. Đây, đường may mí phía bên này và phía bên này. Sau đó mình sẽ đẩy hết phần miếng đáp vào phía trong. Ta sẽ được một đường xẻ như thế này. Và nếu như các bạn sợ phần miếng đáp này nó bị hở ra thì các bạn có thể may thêm một đường chung quanh phần đường xẻ này để cố định phần miếng đáp vào với phần thân áo. Đường xẻ này các bạn có thể may cách 0,5 cm quanh phần đường xẻ này nha. Các bạn sẽ may như thế này. Sau đó các bạn có thể gọt bớt phần dư. Sau đó mình sẽ may viền phần cổ và làm một phần cúc ở đây để cài hai phần xẻ này lại với nhau. Rất là đơn giản đúng không nào? Cách thứ hai mà mình tạo đường xẻ là mình sẽ sử dụng nguyên phần đáp cổ như thế này. Đây là miếng đáp, mình sẽ cắt phần cổ trùng với lại phần thân chính. Các bạn có thể cắt miếng đáp nhỏ chung quanh phần cổ cũng được. Nhưng mà mình thích là cắt phần ra một nửa vần vai như thế này. Thì khi các bạn ráp may vào phần áo nó sẽ ít bị lật phần đáp cổ này lên hơn. Cách này cũng có một ưu điểm khác nữa là phần cổ nó sẽ đẹp hơn. Và các bạn không cần phải may viền giống như là phần miếng đáp nhỏ này. Như phần đáp nhỏ này các bạn vẫn cần phải viền phần cổ. Còn phần này thì giống như là những cái phần áo hai lớp thì mình sẽ may lộn phần cổ áo luôn. Và tương tự như là phần xẻ trước, các bạn cũng sẽ kẻ trước phần đường trục chính giữa của phần thân áo. Đây là mặt phải của phần thân áo nha. Sau đó các bạn sẽ quay phần mặt trái của phần miếng đáp vào. Các bạn cũng kẻ đường trục chính giữa nha. Sau đó tùy theo các bạn muốn có phần xẻ bao nhiêu. Ví dụ ở đây mình sẽ làm một cái hình chữ V luôn nha.
Các bạn nhớ kẻ hai bên cho cân đối với nhau nha. Sau đó mình cũng sẽ đi may phần chữ V này. Sau đó mình sẽ dùng kéo mình cắt bớt cái phần vải thừa chính giữa này. Các bạn sẽ cắt phần đường may lúc hình chữ V này khoảng 0,3 cm nha. Ở đoạn chính giữa này các bạn sẽ cắt dọc ở đây và cắt phần mũi chữ V này khoảng 0,1 đến 0,2 cm. Sau đó các bạn sẽ lộn lại phần này vào phía trong. Đẩy hết phần mép vào phía phần miếng đáp, miếng lót và may một đường mí ở đây cũng như là phần bên này luôn nha. Sau khi may xong phần đường mí như thế này, các bạn sẽ quay phần đáp cổ vào cái phần cổ và may nối luôn phần cổ áo nha. Sau đó các bạn sẽ bấm những cái góc cong này để mình lộn ra nó được êm nha. Và bấm bớt phần góc này luôn. Sau đó mình sẽ lộn phần áo ra. Đây, phần cổ áo sau khi mình đã lộn ra như thế này. Đây là mặt ngoài và đây là mặt phía trong. Các bạn cũng sẽ đi vắt xổ đường phần miếng đáp cũng như là các bạn vắt xổ phần nách áo nha. Đây tạo thành một phần cổ xẻ như thế này. Các bạn cũng có thể thấy là nếu mình dùng nguyên một miếng đáp thì mình không cần phải may một đường chặn ở đây, vì phần miếng đáp này nó sẽ cố định với lại phần vai cũng như là phần nách, nên mình không cần phải may phần đường chằng ở đây thì tính thẩm mỹ nó sẽ cao hơn. Và thay vì mình phải cần viền phần cổ áo thì mình may lộn phần cổ áo như thế này thì nó cũng sẽ đẹp hơn. Cách thứ ba là các bạn sẽ cắt hai mảnh rời như với nhau luôn. Ví dụ đây là phần thân áo như thế này, các bạn sẽ chừa phần đường may ở chính giữa đường xẻ này là khoảng 1 cm. Sau đó các bạn sẽ vắt xổ đường này. Sau đó mình sẽ đặt hai phần mặt phải vào với nhau và may một đường may phần chính giữa cách phần mép là 1 cm. Và các bạn sẽ đánh dấu đoạn mà các bạn sẽ làm phần xẻ. Ví dụ các bạn xẻ tới đây thôi thì các bạn sẽ may mũi chỉ thưa từ phần này xuống tới đây và lại mũi ở đây và dùng mũi chỉ thường để may phần còn lại. Các bạn lại mũi khi may qua cái đoạn mà các bạn đánh dấu nha. Sau đó dùng mũi chỉ thường may phần còn lại. Sau khi may xong, các bạn sẽ mở ra, lật hai phần mép qua hai bên. Các bạn sẽ may chằng qua phần mà mình đánh dấu là phần xẻ, sau đó mình sẽ quay lại và may phần phía bên này nha. Sau đó các bạn sẽ dùng kéo bấm cái phần phía trên này đi. Thì mình may chỉ thưa nên là rất là dễ bấm ra. Đây, tới đoạn mà mình đánh dấu thì mình đã lại mũi rồi, nên là nó sẽ không bị xỏ ra nữa. Đây, các bạn sẽ tạo được đường xẻ như thế này. Sau đó các bạn sẽ đi viền phần cổ áo và có thể tạo thành phần dây để mình cột nơ ở đây, hoặc là các bạn sẽ khâu phần cúc ở đây cũng được nha. Cách xẻ này các bạn cũng có thể ứng dụng trong phần xẻ các loại tà áo cũng được nha. Cách thứ tư mà mình sẽ xẻ là tạo hình phần xẻ phần giọt nước như thế này. Thì các bạn sẽ cắt phần đáp chung quanh theo phần vòng cổ. Sau đó các bạn sẽ vẽ một hình giọt nước như thế này và cắt miếng đáp chung quanh phần giọt nước. Sau đó các bạn cũng đặt phần miếng đáp lên phần mặt phải của áo và may theo phần hình giọt nước này nha.
Sau đó các bạn cũng may phần đáp cổ liền với lại phần cổ áo luôn nha. Sau đó các bạn sẽ dùng kéo bấm những cái góc cong này và gọt bớt phần thừa ở phía trong này đi. Sau đó các bạn sẽ lộn ra. Đây, sau khi mình đã lộn ra như thế này, sau đó các bạn có thể đính một hộp nút trang trí ở đây để mình cởi ra cho dễ nha. Cách thứ 5 là mình sẽ dùng kỹ thuật viền tròn. Mình sẽ xẻ một đường ở đây như thế này, sau đó dùng một sợi dây bằng vải chéo 45 độ để mình sẽ viền phần chung quanh này nha. Các bạn nào chưa biết về kỹ thuật viền thì mình đã có một cái video hướng dẫn một số kiểu viền thông dụng. Các bạn có thể tham khảo ở video này nhé. Ở đây mình sẽ đặt phần dây viền lên như thế này. Sau đó may phần dây viền vào chung quanh phần xẻ này nha. Phần xẻ này các bạn sẽ khoét hơi giọt nước chút xíu như thế này. Khi may các bạn sẽ kéo nhẹ sợi dây viền nha. Khi may tới góc cong này các bạn nhớ lưu ý là mình kéo sợi dây viền cho nó khít vô nha. Sau khi may xong phần dây viền vào với phần viền thì phần dây viền nó sẽ đứng lên như thế này mới là đúng nha. Là khi mình kéo nó sẽ cong lên và đứng lên như thế này. Sau đó các bạn cũng viền như bình thường thôi, là các bạn sẽ gấp phần mép này trùng với lại phần đường may và gấp thêm một lần nữa. Nếu bạn nào chưa quen thì mình sẽ đi khâu lược trước phần đường viền để mình may cho dễ nha. Phần viền may xong sẽ như thế này, nó sẽ cong lên như thế này đúng không ạ? Dù bạn nào mà may viền giỏi cũng không thể nào mà may những cái góc rất là nhỏ như thế này được. Nên là mình sẽ có cách xử lý bằng cách là các bạn sẽ gấp đôi phần cổ áo này lại, sao cho hai phần mép này là trùng nhau. Các bạn cũng chỉnh phần viền này thẳng ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ đặt cây thước trùng với lại phần mép gấp đôi này và kẻ đường thẳng ở đây. Sau đó mình sẽ may cái đoạn này lại nha. Khi may các bạn nhớ lại mũi nha. Đây, các bạn sẽ may lại ở góc này. Thì sau khi mở ra thì đường chính giữa nó sẽ không bị phồng lên nữa, như thế này. Sau đó các bạn sẽ đi ủi cho phần mép này được thẳng ra nha. Và hoàn thiện thì các bạn sẽ viền phần cổ áo. Có thể tạo một cái nút ở đây hoặc là làm dây để cột phần nơ lại ở đây nha. Cách thứ 6 mà mình sẽ giới thiệu trong ngày hôm nay cũng là phần khoét giọt nước. Mình sẽ sử dụng kỹ thuật viền ẩn. Các bạn sẽ cắt sợi dây viền bằng vải xéo 45 độ với chiều ngang khoảng 3 cm nha. Sau đó các bạn sẽ gấp đôi lại. Và may phần chung quanh phần đường xẻ này nhé. Khi may các bạn cũng kéo nhẹ sợi dây viền nha. Sau khi may xong đường đầu tiên như thế này thì các bạn sẽ dùng kéo để bấm những cái góc cong này nha. Sau đó các bạn sẽ lật hết phần viền vào phía trong. Và may một đường chung quanh để cố định phần dây viền vào với phần áo. Ở bước này nếu bạn nào may chưa quen thì các bạn cũng có thể gấp phần sợi dây viền vào và dùng kim để mình khâu lược để cố định trước thì may sẽ dễ hơn nha.
Đây, phần viền sau khi mình đã may xong như thế này, tức là phần viền nó sẽ nằm ở phía trong, nó không có bị lộ ra ngoài. Sau đó các bạn cũng sẽ đi ủi ra nha. Và tương tự các kiểu trước, các bạn cũng sẽ đi viền phần cổ để làm phần cột nơ hoặc là cài cúc ở đây nha. Vậy là mình vừa hướng dẫn xong các bạn cách may một số kiểu xẻ cho phần cổ áo chui đầu thông dụng. Phần này là phần xẻ không có trụ nha. Phần xẻ có trụ mình sẽ làm một video riêng. Các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh để cập nhật những video mới nhất nha. Chúc các bạn thành công. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.